Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta, quý vị thân mến. Khi một người phụ nữ ngoại tình ngoài hôn nhân, hầu hết đều nhằm 3 mục đích sau. Vợ chồng trọn đời là điều mà nhiều người mong đợi ở tình yêu, đồng thời đó cũng là sự tôn trọng lớn nhất trong hôn nhân. Nhưng thực tế không phải ai cũng như vậy, có rất nhiều người nói yêu bạn, quan tâm đến bạn nhưng cuối cùng lại thuộc về bên thứ ba. Một số người nói rằng họ không có lựa chọn nào khác, những người khác nói rằng họ không có lựa chọn nào khác, và một số thậm chí còn nói rằng họ gặp khó khăn. Nhưng dù lý do là gì, thì việc ngoại tình ngoài hôn nhân là điều không thể chấp nhận và không được phép. Thông thường, khi phụ nữ đến tuổi trung niên, số người ngoại tình càng nhiều, lúc này phụ nữ cũng có những lý do riêng cho việc lựa chọn mối quan hệ ngoài hôn nhân này. Hôn nhân thường tương đối hạnh phúc trong 10 năm đầu nhưng sau đó ngày càng trở nên buồn tẻ. Nhiều người không thể cảm nhận được hạnh phúc hay tình yêu trong hôn nhân, lúc này rất nhiều người muốn tìm kiếm tình yêu, tìm kiếm sự quan tâm, chăm sóc. Tôi từng xem trên mạng một câu chuyện, một người phụ nữ và một người đàn ông đã kết hôn được 13 năm, cuộc đời của họ giống như một cốc nước đun sôi, không còn chút hương vị nào. Đàn ông không còn sự ưu ái, yêu thương và chăm sóc như trước đây dành cho phụ nữ, tất cả những gì họ có chỉ là cơm, gạo, dầu và muối. Trong cuộc sống như vậy, phụ nữ bất hạnh, cảm thấy cô đơn, cô lập, lúc này xuất hiện một người đàn ông sẵn sàng cùng phụ nữ đi ăn mừng các ngày lễ, tặng quà cho phụ nữ, quan tâm đến phụ nữ. Khi người phụ nữ không cảm nhận được tình yêu trong hôn nhân thì rất dễ ngoại tình và bị người ngoài thu hút. Lý do phụ nữ chọn ngoại tình cũng rất đơn giản, chỉ để cảm nhận được niềm hạnh phúc khi được yêu. Cuộc hôn nhân ngày càng buồn tẻ, tôi càng nghi ngờ sức hấp dẫn của chính mình. Đôi khi tôi cảm thấy mình quá tầm thường, có lẽ là người kín đáo nhất trong số rất nhiều người. Phụ nữ lúc này thiếu tự tin và cần gấp chứng tỏ sự quyến rũ của mình. Nhưng vào lúc này, một người đàn ông xuất hiện, nói những lời tử tế, quan tâm đến cô, chăm sóc cô và nghĩ đến cô. Nhiều phụ nữ không thể kiềm chế được bản thân, họ rất thích nhau và cũng rất quan tâm đến nhau. Dần dần, phụ nữ sa ngã, mùa thu này cũng là để chứng minh sự quyến rũ của họ và chứng tỏ rằng họ vẫn có thể thu hút được những người như vậy. Tôi từng nghe một câu nói, lấy nhau đã lâu, giống như ở một mình, không muốn chia sẻ nhiều điều, không muốn nói nhiều điều. Đúng, nhìn như có hai người nhưng thực ra trong lòng chỉ có một người cô đơn. Người phụ nữ phụ thuộc đã ra đi, thay vào đó là một người phụ nữ độc lập. Nhưng người phụ nữ như vậy nhìn có vẻ độc lập nhưng thực chất lại cô đơn sâu thẳm bên trong. Càng cô đơn lại càng muốn có ai đó đi cùng. Lúc này, nếu xuất hiện ai đó quan tâm đến cảm xúc của bản thân, coi trọng bản thân, quan tâm đến bản thân và yêu bản thân mình thì phụ nữ chắc chắn sẽ không thể từ chối anh ta. Giống như cánh đồng lâu ngày khô hạn gặp ngày mưa. Tôi đã chờ đợi nó rất lâu và sẽ giữ nó thật chặt. Rốt cuộc, cảm giác này thực sự hấp dẫn. Trong hôn nhân, người phụ nữ ngoại tình phần lớn là vì 3 mục đích này, vì tình cảm và tình yêu trong lòng. Có thể người khác không chấp nhận, có thể người khác không hiểu, nhưng họ vẫn thích vô cùng. Điều đàn ông sợ nhất sau khi phản bội thực ra không phải là ly hôn mà là 3 điều sau đây, những điều rất ích kỷ. Đúng là sau khi đàn ông phản bội hôn nhân, quả thực họ sợ vợ phát hiện và khóc lóc đòi ly hôn, nhưng đây không phải điều họ sợ nhất. Bởi vì, khi một người đàn ông chọn cách lừa dối bạn đời, anh ta có thể thấy trước khả năng ly hôn nên đây không phải là nỗi sợ hãi tồi tệ nhất của anh ta. Ở đây, điều đầu tiên bạn cần hiểu là hầu hết mọi người đều ích kỷ. Khi đối mặt với sự phản bội và ly hôn, đàn ông thường bộc lộ mặt ích kỷ nhất của mình. Vì vậy, điều mà một người đàn ông sợ nhất sau khi phản bội tình cảm của mình chính là 3 điều sau đây, đây chính là mặt ích kỷ nhất của anh ta. Trong hôn nhân, nếu người đàn ông lựa chọn phản bội thì về cơ bản điều đó sẽ xảy ra, anh ta đã thấy trước và chuẩn bị tinh thần cho mọi hậu quả xấu. Vì vậy, anh không sợ những điều này mà điều khiến anh lo lắng nhất chính là sự vướng mắc và đe dọa từ người tình ngoài hôn nhân của mình. Trong hoàn cảnh bình thường, khi đàn ông tìm người yêu ngoài hôn nhân, về cơ bản không phải vì tình yêu mà vì sự ích kỷ cá nhân,
Đương nhiên những ai chọn làm tình nhân của đàn ông đều hiểu điều này. Vì vậy, hầu hết các tình nhân ngoài hôn nhân đều chỉ thèm muốn điều kiện vật chất của đàn ông và một số lợi ích khác. Nói một cách đơn giản, sau khi một người đàn ông phản bội cuộc hôn nhân của mình, anh ta rất có thể sẽ vướng vào những vướng mắc với người tình ngoài hôn nhân. Và những vướng mắc như vậy thường bao gồm sự đe dọa, vướng mắc hoặc đòi hỏi nhiều lợi ích vật chất hơn của người yêu. Chúng ta đều biết tham lam là bản chất của con người, nhưng có một số người có thể kiểm soát tốt nó, trong khi một số người thường khó kiểm soát bản thân khi đứng trước lợi ích to lớn. Vì vậy, điều đàn ông lo sợ nhất chính là người tình ngoài hôn nhân sẽ không ngừng đe dọa, vướng mắc vì lợi ích. Như người ta vẫn nói, bạn vẫn có thể làm điều ác nếu Chúa làm điều đó, nhưng bạn không thể sống nếu bạn tự mình làm điều ác. Nếu một người đàn ông phản bội hôn nhân của mình thực sự gặp phải chuyện như vậy, chỉ có thể nói là anh ta tự chuốc lấy. Việc chia phần lớn tài sản sau ly hôn chắc chắn sẽ khiến người đàn ông ích kỷ cảm thấy đau khổ. Nhưng điều khiến người đàn ông khó chấp nhận hơn đó là sự nghiệp của anh ta đã bị giáng một đòn nặng nề vì bị phản bội. Mặc dù sự phản bội là một hiện tượng phổ biến trong cuộc sống nhưng đối với nhiều nhà tuyển dụng, danh tiếng của công ty thường quan trọng hơn. Nếu sự phản bội của người đàn ông đó không trở thành vấn đề thì không sao, nhưng nếu nó trở thành dư luận lớn thì chắc chắn sẽ gây tổn hại đến lợi ích của công ty. Nói một cách đơn giản, sự phản bội có thể khiến một người đàn ông chỉ lừa dối trong hôn nhân của mình phải chịu một đòn nặng nề cho sự nghiệp. Điều này không chỉ bao gồm việc đánh mất niềm tin của khách hàng, đối tác mà còn phải đối mặt với những khó khăn nghiêm trọng trong công việc. Đối với những người đàn ông có địa vị và uy tín cao hơn ở nơi làm việc thì đây chắc chắn là điều họ lo lắng nhất. Họ sợ danh tiếng của mình sẽ bị tổn hại và sự phát triển nghề nghiệp của họ sẽ bị ảnh hưởng. Sự nghiệp bị ảnh hưởng có thể khiến họ căng thẳng và lo lắng vô cùng. Danh tiếng, đối với một người đàn ông, giống như ngọn hải đăng trong cuộc đời, soi sáng con đường họ tiến về phía trước. Nó không chỉ tượng trưng cho danh dự, nhân phẩm cá nhân mà còn là biểu tượng của địa vị xã hội. Một khi một người phản bội lòng tin, danh tiếng của anh ta sẽ sụp đổ ngay lập tức như một tòa nhà sụp đổ. Hành động phản bội này giống như việc thả một hòn đá xuống mặt hồ trong vắt, không chỉ gây gợn sóng mà còn ảnh hưởng đến mọi thứ xung quanh. Cái nhìn của xã hội và dư luận giống như những lưỡi dao sắc bén, chém vào lòng tự trọng của một người đàn ông một cách không thương tiếc. Họ sợ trở thành đối tượng bị chỉ trích và bị coi là không trung thành hoặc đạo đức giả. Những nhãn mác tiêu cực này giống như những cái bóng trong đêm tối, không ngừng xói mòn trái tim họ và để lại cho họ gánh nặng tâm lý nặng nề. Hơn nữa, việc mất danh tiếng không chỉ là vấn đề thể diện cá nhân và lòng tự trọng. Nó cũng giống như một sợi dây vô hình ràng buộc địa vị của họ trong gia đình, bạn bè và xã hội. Các thành viên trong gia đình của họ cũng có thể bị liên lụy, bạn bè của họ có thể tránh xa họ và kết quả là địa vị xã hội của họ có thể tụt dốc. Vì vậy, so với ly hôn, điều đàn ông sợ hơn chính là điều này thực sự rất ích kỷ. Khi một người đàn ông phản bội bạn đời của mình, dù có được niềm vui nhất thời nhưng anh ta cũng sẽ phải đối mặt với nhiều lo lắng và sợ hãi. Ngoài khả năng ly hôn, điều họ lo sợ hơn cả là sự đe dọa, vướng mắc từ những người tình ngoài hôn nhân, ảnh hưởng đến sự nghiệp và danh tiếng bị tổn hại. Những lo lắng này phản ánh tâm lý ích kỷ của họ, chỉ nghĩ đến lợi ích và thể diện của bản thân mà bỏ qua tổn hại cho người khác. Điều khó hiểu là sau khi bị phát hiện sẽ có rất nhiều lo lắng. Tại sao bạn vẫn làm điều trái đạo đức như vậy? Hôn nhân không hề dễ dàng, vợ chồng cần thiết lập mối quan hệ tin tưởng, tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau. Khi có vấn đề nảy sinh cần trao đổi kịp thời, thành thật với nhau, cùng nhau vượt qua khó khăn, thay vì lựa chọn phản bội, tổn thương nhau để thỏa mãn những ham muốn ích kỷ của bản thân. Bạn phải biết rằng hôn nhân là một loại trách nhiệm và sự cam kết, đòi hỏi sự nỗ lực chung của cả hai vợ chồng để duy trì nó. Trong hôn nhân, hãy trân trọng nhau, trung thủy và chân thành, để tình yêu bền lâu. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe, xin chào và hẹn gặp lại.